Chào các bạn nhé. Hôm nay chia sẻ với các bạn cái cách để mà hàn chì được nha các bạn. Hàn chì hàn tiếc này. Mình có cái ống nghe nó bị gãy nè các bạn. Mình sẽ nếu họ không có bán cái đồ mà để thay thế các bạn, cái ống nghe này nó không có bán cái đồ thay thế thì mình sẽ hàn nó nha các bạn. Bên trong nó bằng đồng ha, thì mình sẽ hàn chập như thế này. Đó. Hàn bằng chì luôn nha các bạn. Mình sẽ tháo vào này luôn ha. Cái mặt dài này ha thì mình sẽ mài phần trên, còn cái cây ngắn này thì mình sẽ mài phần dưới nha các bạn. Đây ha, các bạn sẽ phải mài nó, chóc cái lớp mạ đi nha các bạn. Cái mỡ hàn nha các bạn. Đây là mỡ hàn này. Đây nữa này. Đó. Có mỡ hàn nó rất là dính luôn nha các bạn. Đó. Đi rồi.